Hôm nay nhân viên trong siêu thị có giới thiệu cho mình một cái loại ớt mà ớt này là ớt ngọt. Mình không biết nó có ngọt hay không nữa, mình mua về mình quyết định mình mua mình ăn thử coi. Coi có đúng cái lời đồn là ớt ngọt không ha. Ngọt. Đúng là ớt ngọt. Ớt ngọt lạ. Đâu có ớt ngọt nữa.